Lần đầu tiên gặp nhau mà nhìn nhau hơi bị lâu, lại nhìn đôi mắt một câu làm nhịp tim hơi bị đau. Từ lâu không gặp ai mà gặp được anh đẹp dai, biết ngay mà. Thật chẳng biết từ đâu hai cuộc 500 gặp nhau, một điều gì rất đậm sâu buộc chặt hai ta vào nhau. Chỉ cần người nói một câu vậy là xong luôn. Oh no, em chót yêu rồi.